tốt ca mùa thứ hai. Cánh liên tục. Ấn tượng quá cái bộ nó đấy, chị Dương lấy bộ này đi. Nuôi lên con chim nó đâu có dễ đâu ta, khó lắm, càng ngày nó càng khó. Cái kèm này không dám nói gì hết. Con này mà bỏ cái ti vuông đó thì nó ra cái bộ nó cũng